Hello, có ai nhà không? Có ai nhà không nhỉ? Trên này người dân đóng cửa, mình có tự tiện mở ra được không? Thì cameraman bảo phải gọi, sợ tí người ta thả chó. Để mà vào được những căn nhà như thế này á, là phải qua 2 lớp. Lớp đầu tiên là một cái lớp cổng kiên cố như thế này quý vị. Và sâu trong đó ấy, mới tới cái không gian nhà bên trong. Something about those city lights were calling out my name. Now mama, don't you cry. Cầm những hòn đá lên như thế này. Chó đấy. Theo như chú chia sẻ, đây là da hổ nha quý vị. Hay là mình trèo tường vào được không? Đá ơi là đá. Ôi dồi ôi, đây là có thể là mò nói là một cái pháo đài luôn rồi. Chứ không phải là một cái căn nhà để mình ở nữa. Mình cao 1m65 thì bức tường này chắc phải cao tầm 1m7, hơn 1m7 quý vị. Kiểu này thì muốn trèo qua thì cũng khó đấy. Mọi thứ nơi đây đều kỳ lạ đến lạ thường. Sự độc lạ này đến từ những cảnh quan xung quanh cho tới từng nếp sống văn hóa của bà con nơi đây. Nó kích thích sự tò mò của mỗi cá nhân lên tới đỉnh điểm khi chúng ta ghé ngang qua vùng này. Một minh chứng nhỏ bé cho vấn đề này, đó cũng là nhân vật chính trong video ngày hôm nay của chúng ta. Đó là một ông chú đã tự tay phá đá xây cho mình một căn nhà ngay trên núi đá mà chú ấy đang sở hữu. Đây là một công trình đầy gian nan vất vả, có thể nói đậm chất nghệ thuật trong đấy. Kudup TV xin mời quý vị và khán giả hãy cùng chân mình đi sâu vào bên trong để tìm hiểu cái câu chuyện, cái giai đoạn mà chú ấy phá đá xây nhà như thế nào. Xin mời quý vị. Tới đoạn này thì Kudup TV phải vừa đi từ từ vừa quan sát đường rẽ vào nhà chú. Ở đây thì bà con luôn luôn có cái đường bé tí như thế này, rộng tầm 40 phân thôi. Đây có một cái lối mòn đi vào thì nhà chú ở bên kia thì theo như mình nghĩ là con đường này. Không biết là bà con kẹp những tờ giấy đây để làm cái gì. Không biết bà con kẹp tờ giấy ở trên những cái bắp ngô để làm cái gì nữa thì Kudup TV cũng không biết. Em có biết không? Sợ chuột. Sợ chuột hả? Theo như cameraman chia sẻ thì bà con sợ chuột ăn nên là có kẹp những tờ giấy trắng lên từng bắp ngô như thế này quý vị ạ. Đây cũng là một cách hay để chống chuột với bà con đấy. Thấy những cái tờ giấy màu trắng như này có lẽ là chuột sợ chuột không leo lên được. Ở vùng này thì đá rất nhiều nha quý vị. Những cái tảng đá tai mèo như thế này mọc lên sừng sững giữa cái bãi ngô của bà con ở đây. Ôi, thời tiết ở đây là đang mưa nên là có dấu hiệu trơn trượt đấy. Đi không cẩn thận là trượt liền. Bởi vì có những cái lớp rong rêu bám trên đá như thế này đây. Quý vị có nhìn thấy từng lớp rong rêu bám lên đá như thế này. Mưa xuống là rất dễ trơn. Đây là Đồng Văn nha quý vị, Đồng Văn thuộc Hà Giang cũ. Đấy, trên này thì rất nổi tiếng về những cái tảng đá tai mèo. Bà con muốn trồng trọt ấy thì phải gùi từng cái gùi đất ở dưới đồng bằng lên. Rồi lấy từng cục đá xếp lại thành từng ô như thế này. Rồi mình đổ đất lên trên, sau đó mình gieo hạt giống vào. Rồi ngô bắt đầu sinh sôi nảy nở. Đây là cái kỹ năng làm việc trồng trọt của bà con người Hờ Mông ở trên vùng đá tai mèo này. Ôi, đấy, trên cao quý vị có thể nhìn thấy đá ơi là đá. Những hòn đá màu xanh. Xanh cũng không phải hoàn toàn xanh mà nó pha thêm một chút đen vào trong đó. Có một cái tạo ra một cái nền hết sức chắc chắn như thế này. Để lên tới nhà chú ấy thì mình phải leo một con dốc cao như thế này nha quý vị nhá. Trên này bà con lao động đa số 100% là đi bộ. Xe cộ hoàn toàn không lên tới được quý vị. Sau khi thu hoạch ngô mình muốn vận chuyển ngô về gia đình thì phải gùi bằng cái củi tấu ấy. Trên này gọi là củi tấu, còn ở dưới Nam gọi là cái gùi. Năng suất ở trên này thì để mà làm nông là năng suất không đạt đâu quý vị.
bà con trồng ngô ở đây đa số là chỉ phục vụ trong việc làm lương thực thôi, chứ còn để mà buôn bán tạo ra dòng tiền hầu như là không có. Và theo như bà con chia sẻ ở đây thì một năm chỉ làm được một vụ ngô chứ không được 2 vụ đấy, cho nên là cái sự phát triển kinh tế ở đây thì hầu như là chậm lắm. Từ chỗ này thì cô Đúc TV đã nhìn thấy một phần mái nhà nhỏ của chú nhô ra và cái bức tường hoành tráng kéo dài trổ xuống đấy. Đây là cái không gian mà chuẩn bị bước tới vào nhà chú nha quý vị đấy. Một cái con đường mòn, ui, một con đường mòn nó nhỏ lắm, cồng kềnh toàn là đá thôi đấy. Cũng khá là đẹp đấy quý vị. Mình thấy cổng đóng nhưng mà không biết chú có ở nhà không. Rất hy vọng là chú ở nhà để mình được vào khai thác chi tiết câu chuyện của gia đình này. Ôi đá ơi là đá. Ở trên này những cái nhà ở thì luôn là một công trình đầy vất vả và đầy nghệ thuật trong đấy quý vị ạ. Một công trình có thể nói là một pháo đài luôn đấy. Đây, trước khi vào nhà chú thì chú có trồng cho mình một khóm tre, tạo cảnh ở đây mát lắm đây. Đây, xin mời quý vị cùng chiêm ngưỡng cái cổng nhà của chú này một chút nhé. Hai bên là một bức tường đá cố định trải dài xuống bên dưới. Đấy, quý vị có thể nhìn thấy dựng đứng có thể nói là gần 90 độ. Nhưng mà không hiểu bằng cách nào thì chú đã tự xếp từng hòn đá lên cho mình, hoàn toàn không dùng vật liệu xi măng nhá, là mình chất đá không thôi. Đấy. Còn nghiêng nhẹ qua góc bên phải này cũng là một cái bức tường đá kéo dài lên trên kia. Ui rồi ôi, đá ơi là đá. Còn ở đây thì chú làm cái cổng mình bằng nứa quý vị. Cái cửa cổng này chú làm bằng nứa, chú đan lại như thế này. Đây. Hình như là không có ai ở nhà rồi, thấy không gian nó yên tĩnh lắm. Cái này không biết mở như thế nào đây nhỉ. Thường thường ở trên này nếu mà không có ai nhà thì mình có dám mở cửa vào không? Hả? Sợ một tí thả chó. Mình vừa hỏi cameraman là bạn đồng hành của mình là ở trên này người dân đóng cửa mình có tự tiện mở ra được không, thì cameraman bảo phải gọi sợ tí người ta thả chó. Hello, có ai ở nhà không? Có ai ở nhà không nhỉ? Để mà vào được những căn nhà như thế này á, là phải qua 2 lớp. Lớp đầu tiên là một cái lớp cổng kiên cố như thế này quý vị, và sâu trong đó ấy, mới tới cái không gian nhà bên trong. Còn mình mở thì người ta không có nghĩ là mình là người ăn trộm đâu chứ, chỉ sợ người ta thả chó thôi đúng không? Cái này tức là được khóa bên trong rồi, nhưng mà gọi là không có người. Mình có thể trèo tường vào không? Mình leo lên qua cái kẽ này. Đây có một cái con đường mòn nhỏ đây. Đây. Mình thử đi lên trên này xem nào. Ôi, đấy, quý vị có thể nhìn thấy này. Đó, đá ơi là đá. Ôi rồi, đây là có thể là mò nói là một cái pháo đài luôn rồi. Chứ không phải là một cái căn nhà thì mình ở nữa. Đây camera cầm máy quay là đi phải hết sức cẩn thận nha. Chú ý một xíu không mà vấp ngã một phát là mất luôn cả chì lẫn chài đấy. Không hiểu sao là trên này có kẻ trộm hay không mà mỗi hộ dân đều xây cho mình một cái bức tường đá theo phong cách thủ công như thế này. Ôi, xếp lên hoàn toàn không có xi măng đâu quý vị, nhưng mà hòn đá nào đều chắc nịch như hòn đá đó nhá. Nhưng mà ở bên trên này thì nó hơi lỏng một xíu. Đây, hơi lỏng, nhưng mà khi mà xuống lớp thứ 3 hòn đá rồi thì hoàn toàn chắc nịch, không hề lung lay một xíu nào luôn. Cái này là trong quá trình xếp là theo mình nghĩ là bà con luôn luôn đặt từng hòn đá khít lại với nhau
Đấy, để không di chuyển được thì mới xếp hòn đá lên phía bên trên, thì mới tạo ra một bức tường cực kỳ chắc chắn như thế này. Ôi, bức tường mình cao hơn 1m65, mình cao 1m65 thì bức tường này chắc phải cao tầm 1m7, hơn 1m7 quý vị. Kiểu này thì muốn trèo qua thì cũng khó đấy. Mà khi mà ví dụ như mình mà là kẻ trộm đột nhập vào, mình trèo lên rồi thì cũng rất khó nhảy xuống dưới, bởi vì ở dưới là một cái vực sâu như thế này. Ôi, đây có một cây lan này. Đây, lên đây. Cây lan này không biết là đến từ tự nhiên hay là chú ấy trồng. Nhưng mà cây lan này đã mọc một cách rất là mãnh liệt nhá. Đã biết vươn mình lên từ những cái kẽ đá như thế này, đã nở những cái bông hoa cho riêng mình. Đấy, quý vị thấy không? Ôi, đẹp quá nhỉ. Khi mà sở hữu cho mình một cái căn nhà như thế này và có cái bức tường như thế này thì đảm bảo ngủ bên trong rất là yên tâm quý vị. Yên tâm tuyệt đối. Bởi vì nó được bao quanh mình là một cái bức tường kiên cố. Cái sự an ninh mang lại cho mình gọi là tuyệt đối, có thể nói như thế. Còn cái câu chuyện vì sao lại tạo ra những bức tường đá để bao quanh cái ngôi nhà của mình thì lát nữa mình gặp chú mình sẽ hỏi chi tiết hơn nha. Lúc đó thì câu trả lời sẽ mở tới cho chúng ta. Đây, ở đây là cái bức tường nó hơi thấp một xíu. Từ phía trên này thì chúng ta có thể nhìn thấy ngôi nhà của chú ở dưới này. Ở dưới này chính là ngôi nhà của chú này quý vị. Nhưng mà chú có hình như là không ở nhà rồi. Mình thử xuống mạn bên này xem nào có đường vào không. Ở đây cũng có cây lan này. Cây lan này làm theo như mình quan sát là mọc tự nhiên nha quý vị. Đấy, nó mọc từ trong cái kẽ đá này ra này, chứ không phải là chú trồng đâu. Nhưng mà chú vẫn biết giữ gìn nó, chú không hề phá nó đi và để lại đây. Ồ, đẹp quá nhỉ. Đó, cái này khi nào mà nó nở bông thì đẹp hơn đấy. Những cái bức tường đá như thế này mà nhô ra những cái cây lan và nở bông như thế này thì nó tô thêm cái vẻ đẹp cho cái bức tường cũng như là cái không gian ở đây rất nhiều quý vị. Ở dưới này cũng có một ngôi nhà, không biết là nhà của ai nữa, mình có thể xuống đó hỏi xem nào. Cái chủ nhà này đi đâu rồi và có cách nào mà thông tin liên lạc để chú ấy về không, để mình hỏi chuyện. Nhà thế này chắc có lẽ là hàng xóm của chú ấy. Ôi, trên này tuy rằng là đá thôi nhưng mà bà con trồng ngô vẫn đẹp nha quý vị. Đó, từng bắp ngô này to ngang với cổ tay của mình, đạt chất lượng đấy. Chỉ tiếc là cái diện tích đất hơi ít nên là cái khoảng cách trồng giữa hạt giống này sang hạt giống khác thì nó hơi thưa quý vị, có thể là cách cây là hơn 1 mét. Anh vừa nghe thấy tiếng động ở dưới này. Dê à? Ôi, thế mưa rồi. Mình tranh thủ xuống nhà dưới này hỏi đi em ơi. Còn chú mưa nữa, hiện tại mưa rồi quý vị. Đây. Tới đây thì cô Đức thấy một cái ngã ba. Đó, từ một đường từ trên xuống một đường ấy kéo dài qua kia. Đường này là có lẽ là hàng xóm láng giềng với nhau. Qua kia là nhà của chú ấy. Còn rẽ qua bên cánh trái của mình là nhà hàng xóm. Mình vào mình hỏi xem có ai nhà không. Chú ơi, chú ở nhà hả? Cái nhà bên kia có phải của chú không? Thế phiền chú về nhà để cháu quay phim, cháu hỏi chuyện chú một tí được không? Thì tớ để cho nó ở lâu chị. Cho nên là lâu cho đấy. Theo như chú chia sẻ, đây là da hổ nha quý vị. Bây giờ có phải không đấy? Trên giờ tớ chó rồi. Tớ cho đấy chú khẳng định một điều đó là bằng da hổ nha. Da hổ thì chú đeo này là cái ý nghĩa của chú muốn nói là để bảo vệ bản thân mình khỏi tránh những cái âm tà bên ngoài đấy. Rồi tiếp tục đi nhỉ. Năm nay chú bao nhiêu tuổi rồi? Con trời chồng rồi? 60 rồi. 60 hả? Năm nay chú 60 tuổi. Quý vị thân mến, chú nhà mình thì tiếng phổ thông biết hơi ít. Khi mà Cú Đúp TV hỏi những gì chú không biết thì Cú Đúp xin phép
nói tiếng địa phương và dịch lại cho quý vị cùng hiểu rõ nhé. Thông thì biết ít thôi. Tiếng phổ thông biết ít thôi. Chú có chia sẻ như thế. Ôi, đoạn đường vào nhà chú toàn là đá không nhỉ. Chú 60 mà nhìn chú vẫn còn khỏe hoành tráng đấy. Còn trâu chiều chung sẽ có chỉnh một giò thế đó, chỉnh lùa thế đó giờ. Ô, lâu cho chị không? Chú bảo chú già rồi không làm được gì rồi. Giống như quý vị nhìn thấy, đây là cánh cổng sau của ngôi nhà của chú nhá. Ngôi nhà của chú thì thiết kế 2 lối vào. Cái lối vào đầu tiên khi nãy cô Đúc TV vừa mới giới thiệu sơ qua ở đoạn đầu, đó là cái lối vào chính. Còn đây là cái lối vào sau cũng như là cái lối thoát hiểm đằng sau nhá. Cũng thiết kế đều bằng đá, y chang như nhau luôn. Và cái cánh cửa thì cũng được thiết kế bằng cái cánh cửa nứa như thế này. Đây. Mở ra mở vào hết sức trơn tru nha. Đấy. Chú làm hết sức là tỉ mỉ đấy. Rồi chúng ta cùng chú vào bên trong. Ôi rồi ôi, một không gian khá là đẹp quý vị. Một không gian hết sức là độc lạ đây. Vào đây thì đầu tiên là chúng ta thấy ở bên cạnh hàng rào đá này là có một cái cây thế này. Đây thực sự là rất mát. Cây này thì không biết là cây gì nữa, để tí mình hỏi chú sau. Còn nhìn nhẹ xuống phía dưới này là một cái hốc nước. Đây. Giống như quý vị nhìn thấy ở khu vực cao nguyên đá Đồng Văn Mèo Vạc thì cái lượng nước cực kỳ khan hiếm, cho nên là nhà luôn luôn tạo thành cái hốc nước như thế này. Đắp tạo thành cái hốc nước để mình tận dụng những cái nước mưa đổ xuống rồi có thể là cho gia súc. Còn cái bể đẹp hơn, sạch sẽ hơn thì để dành cho người uống. Đấy. Chúng ta tiếp tục vào đây. Chưa dừng ở đó, kế bên này chú còn trồng những cái cây tre lá kim như thế này mọc lên để tô thêm cái vẻ đẹp cho cái không gian nhà của mình. Đảm bảo ở đây là cái độ mát sẽ mang đến 24/24 cho gia chủ ở đây. Chào chị nhá. Đây là chuồng dê. Ở kế bên đây là chuồng dê. Cái không gian của mình đối với Cô Đúc TV thì cảm thấy rất tiếc khi mà có một không gian đẹp như thế này chú lại thiết kế cái chuồng dê bên cạnh. Qua đây thì nó hơi bốc mùi một xíu nhưng mà cũng không sao. Mình cảm thấy vẫn luôn sạch sẽ. Chị là con của chú đúng không? Chị là con của chú này không? Có giờ tụi chính dẫn nó lên nhiều bây giờ. Có giờ này tụi nhá. Tụi nhá. Đây là con dâu của chú này chứ không phải là con. Một con dâu hết sức xinh đẹp và chăm chỉ. Có ta tỏ phu mến nọ bây giờ. Dạ ở chín rồi. Cô ấy, chị ấy đang cho dê ăn. Thôi thế thì mình tiếp tục vào bên trong tâm sự với chú nhiều hơn nhỉ. Ôi đây xung quanh toàn là đá. Chúng ta lên phía bên này một chút. Đây là phía sau nhà. Đây, phía trong nhà toàn là đá quý vị này thấy không? Ôi rồi đẹp quá. Ôi chú con nuôi những con gà. Đây là gà ta đấy. Đây chúng ta vào gặp chú để trò chuyện với chú một chút. Sau đó rồi mình sẽ đi tham quan sau. Đấy, muốn vào nhà chú là phải đi qua nhiều công đoạn nha quý vị. Vào nhà chú phải đi qua những cái cổng tường đá như thế này, sau đó rồi mới vào đến nhà chú. Cái cửa ở đây. Nhà của chú thì cũng được toàn bộ lắp bằng đá nhá. Lắp bằng đá. Đây hình như là cái khu vực thờ cúng. Ở đây là khu vực thờ cúng phải không chú? Hả? Ở đây là khu vực thờ cúng đúng không? Cháu có thể tới gần để mình chia sẻ một chút được không? Cô giá dê bỏ lại. Chú đồng ý và chú cho. Đây là các bà con dân tộc thiểu số người Mông mình trên này, khi mình bước vào nhà cổng cửa chính đây thì đầu tiên là chúng ta sẽ thấy một cái khu vực thờ. Chú ở đây con có thể hỏi chú một xíu được không? Nhon được nó có bụi chó tiệc ai lại nó do orange. Cháu thấy ở đây là lông gà làm gì? Cái mông mà đại sứ cá này vượt thái đá. Tức là chú chia sẻ là cái hình thức này là để bảo vệ cho gia chủ, ngăn những cái tà đạo từ bên ngoài vào. Thế giấy này là giấy gì? Cho tới giờ tới năng chi? Đợt sung. Tới năng chi? Tới năng chi? Cho tới đợt sung. Chú ấy chia sẻ là cái giấy này thì được làm bằng nứa.
Đấy, làm bằng nứa, tức là một loại chuyên giấy chuyên dành cho thờ cúng. Rồi. Toàn bộ ngôi nhà của chú thì đều bằng xếp bằng đá nhỉ. Tàn thớ có lúc chế nó có ua dê, đôn lù rồi. Ủa dân tàu mà. Trên tàu. Nhưng mà theo cho cháu nghĩ á, cháu thấy á là phát mà dây cả cho nó thế là mong. Ở đây là chú có bỏ xi măng vào, đúng không? Chú có chát xi măng vào nhưng mà cổng là ở cái tường đá bên ngoài lại không có nhỉ. Đấy quý vị, những hộ gia đình bà con người Hờ Mông trên này thì những căn nhà khá là to hơn nhiều so với đồng bào anh em thiểu số Đắc Ray ở dưới vùng Ninh Thuận nhiều. Trên mà nó lọt trò mà thế mua bùa tài sản rồi. Đắt chi nó? Nó trò mà thế mua bùa tài sản rồi. Tròn to. Tức là chú ấy chia sẻ là ngôi nhà của chú thì đã được nhiều kênh tới quay, có thể là hơn 100 kênh tới quay rồi. Đấy, bởi vì thú vị quá mà. Rung cầu lớn thì tuột trỏ. Ủa do tàu ít thiên lên chú ủa do tàu là từ là trò ta này rồi. Tức là ít xong mà tròn nên có biết cho mà. Chú làm nhà này từ năm 2009. Sau khi mà hoàn tất ngôi nhà này thì cho tới bây giờ hầu như là khi nào cũng có người tới chụp ảnh về cái sự độc lạ của ngôi nhà của chú. Theo như chú chia sẻ là như vậy. Đấy, không gian nhà này thì rất là đơn giản thôi quý vị. Tiến vào bên này thì chú có thiết kế cho mình một cái bếp. Đây là cái bếp. Hay da. Ở dưới này cô Đức TV thấy có một lối đi xuống này. Cho kế mới từ đường này đường xuống đâu chú? Này là mùa cắt lâu này thế này. Đây quý vị có thể nhìn thấy. Ở đây nó tựa như là một cái hầm ấy. Có cái lối đi, nhưng mà cái lối đi này nhỏ lắm. Cô Đức TV khả năng là sẽ không chui lọt vào trong đâu. Sao chú làm nhỏ thế? Ôi chả có ôi dâu luôn. Con này qua cái tao một cái xe hậu thế chú nói là cái lối này chú chỉ làm nhỏ đi để chú đi xuống phía bên dưới thôi. Ở bên dưới này chú có đựng cái gì không? Hố cá cọp rút ăn chị? Không có gì dưới đó. Đây, căn nhà của chú thiết kế 3 cửa. Một cửa hậu, một cửa chính và một cửa ra phía bên ngoài này. Bên ngoài này là tường đá rồi vách đá rồi chúng ta không ra được. Đây. Bước ra ngoài này thoải mái này. Ôi, bước ra đây thoải mái lắm quý vị. Sáng cái không gian nó sáng hẳn đi. Ở đây thì có kẻ trộm hay đột nhập vào nhà không, hay sao mà chú lại xây những cái bức tường rào hoành tráng như thế này cho nhà của mình? Đó nó cũng mà tu sa lo nhà tết cho nhà coi ít thà chờ rong cầu tầm bọn nó thiết chuột tầm bọn nó. Nhìn như thế liệu thôi mà tu sao dù cái tu sao mà ít mò từ mua nó đâu. Chú ấy nói là bây giờ không có trộm cắp vặt rồi, nhưng mà thời xưa ấy là thường xuyên có trộm nha. Mình nuôi những con gà, con vịt ở đây thì những kẻ trộm thường đột nhập vào là ăn trộm hết. Chính vì nguyên nhân đấy thì mới có một cái công trình nhà ở đẹp như thế này. Cái bức tường nhà này và cái nhà này là chú một mình tự làm mà. Có lúc trên nó có ít lệnh ua sư lo. Ít lệnh sư lo. Ít lệnh sư. Chú làm được bao lâu? Có ua tao trời xong. Ua trời xong tía. Ua tao ít xong. Ít xong. Căn nhà này, toàn bộ công trình này là chú một mình tự phá đá làm nên và làm kéo dài chỉ trong vòng 1 năm thôi quý vị, có thể tin được không? Ít xong vừa giờ có phải 1 năm không? 1 năm thôi. Ít xong. Đúng 1 năm chú khẳng định. Mình tin lời của chú. Với một người nông dân chân đất chân trần và am hiểu thổ địa ở đây và am hiểu cái nghệ thuật xây dựng và cái cách phá đá thì theo như chú chia sẻ 1 năm là mình hoàn toàn có thể tin tưởng được. Thế thì bà đâu mà cháu tới đây lại không thấy bà? Có pan nè này, gỗ lò nó cũng tự bỏ có pan nè lọ. Pan nè tôi những người giỏi là thế mà cởi thì pan nè tới kia này. Hả? Tôi mà cởi thì pan nè tới kia này. Tức là chú ấy chia sẻ con của chú được 11 tháng là vợ chú bỏ đi rồi. Đấy, kia là hòn đây đó. Bỏ đi lâu chưa chú? Xong nó nè, tôi nè lo kia to bé chào cao xong chú chia sẻ là người vợ đầu của chú đã rời khỏi chú đi, tức là bỏ chú đi được 36 năm. Bây giờ trâu xong bây giờ 36 năm. Chú nhắc tới từ vợ cả thì chắc chắn chú sẽ có những cái người vợ kế tiếp. Có hay lên đây có mua Petrotopan nhỉ? Chú có bao nhiêu người vợ?
một bé tụi mà mấy tụi mới vào xua trong cổ á Ấy ít tu thế này. mấy tụi nhỏ như lần ra Chế thọ nó tắt tọn nó có nhóc bây giờ. nhau Tức là chú cũng có 3 người vợ. Người vợ út hiện tại vẫn đang ở với chú nhưng mà ở riêng ở dưới này. Còn người vợ thứ hai là bỏ chú đi lấy chồng Trung Quốc. Cái người vợ đầu ấy là bỏ đi đâu chú? Tu niệm lo kiếm mấy từ ba mẹ nữa xuống Bắc Mê Hà Giang đấy. Vâng. Thế hiện tại bây giờ vợ cả chú đã có chồng chưa? Nếu mua vợ đó nhau mà có tụi con này người vúa kiếm một người vúa vợ đó. nhau mà Tức là người vợ cả bỏ đi xuống kia thì đã lập gia đình rồi. Thế thì tổng cộng chú có bao nhiêu con? Có bao nhiêu người con? Cả 3 người vợ cộng lại với nhau có 1 giờ tù nhùa tàn thọ. thì tú nè Mình nhụa có 1 giờ tù. nẻo chỉ tấm mua nó nẻo là tao té khí nẻo này kia này 100 cổ á Tu nẹt lo này. tôi nẻo lo thế dù thì tú này Ít tu tu nẹt dâu này thọ nó này. tôi nẻo dâu dù thấy tôi tú nẻo dâu này phụ này muốn đánh như lâu mà Tức là có 3 người vợ, tổng cộng thì có 2 người con. Một người con là của người bà cả, còn người thứ hai thì lấy chú được 3 tháng là bỏ chú qua Trung Quốc lấy chồng, còn lấy vợ út về thì sinh được một người con hiện tại đang ở dưới kia. Thế tại sao chú lại không ở với người vợ út của mình? Vì đây chả có thể lên trình nhon cho tu niệm mẹ nho. chỉ có này chỉ chẳng nhỏ này kia này một vô thì chia này Khi này cô Đúc TV hiểu lầm. Nếu mà chú chia sẻ rõ lại thì tức là cái người vợ út đều bỏ chú đi luôn rồi, bỏ chú đi lấy một người chồng mới rồi. Đây là một cái câu chuyện hết sức đặc biệt đấy. một chân đồng này là một chân đồng là ở trên này chơi một chân đồng là thà như lòng với trên này thì kia này một tí này nếu một chân như nó trên là thế thì có thể bỏ này là tí số này luôn anh này Chú chia sẻ chú thường xuyên đi làm xa và mỗi lần đi làm xa về thì những người vợ của mình luôn luôn rời chú đi, bỏ chú đi một cách ngẫu nhiên, đã bỏ đi lấy chồng mới. Đợi chú về tới nhà thì hàng xóm chia sẻ là mày đi lâu quá, vợ của mày đã đi lấy vợ mới rồi. Quý vị thân mến, khi mà nói tiếng Mông mình dịch ra thì nó không có từ anh em, không có từ vợ chồng trong đó, mà có thể mình dịch có thể nói là mày tao vào cái tại thời điểm đó nhá. Nhưng mà quý vị đừng hiểu lầm là Cú Đúc TV không tôn trọng nhá. Cú Đúc TV rất tôn trọng những người già, thậm chí còn vượt hơn sự tôn trọng đó là sự trân trọng. Mỗi lần chú đi làm về, làm xa về là vợ chú đều bỏ đi hết. Rồi còn một đi lò kia tan lọ. Thế thì cái nguyên nhân bỏ đi thì có phải là chú đi làm xa không, hay là còn một cái nguyên nhân sâu xa nào khác mà chú chưa biết? Lu lý giờ của tụ bọn này kia mùng bây giờ lu lý giờ chính chính thì có một hậu lự đê lò chỉ mùa lu lý giờ tới là một chân đồng này một mua lái hả? một mua lái Có bọn chế tao nhiều là trâu bọn này có thể nó muốn hấp với sinh số mù đó hả? muốn hấp với sinh số mù đó cú ta tao nông có tiền có một lự trâu đê có bọn chế tao nhiều là cũng bù nhồi kia mùng bộ khởi nhiều cho bọn này rồng lự lò nhiều tiền nữa to này nè có ô tô nhiều là có dinh khởi nhiều túa bây giờ nhiều to này nè tức là chú chia sẻ là chú đi làm về được tiền là chú vẫn đưa cho vợ con của mình cầm. Khi mà vợ bỏ chú đi thì vợ chú cuốn gói hết tất cả, và thậm chí những cái bao gạo đều cầm theo rời bỏ chú đi. Đây là một cái câu chuyện cũng hết sức là đáng buồn. Thế thì khi mà vợ chú bỏ đi được lâu như thế rồi, tại sao chú lại không đi kiếm một vợ mới về bầu bạn với mình? Vì lý cha có phần này kia tại thằng nó có chính chế ít tụ bò lần cho có u cái tiệp phong dư. Ôi chính chế là vì lý cha vì sao? Bé là tôi là mà chính chế là chú chia sẻ là chú đã trải qua 3 đời rồi, thì bây giờ chú ở như vậy thôi, chú không có muốn tìm thêm về cho mình làm gì nữa. Để thằng nó có nhớ lên có chỉ share chỉ là cho nên là chỉ là bây giờ chú ở một mình như thế này chú vẫn thấy thoải mái và chú cảm thấy không buồn bã gì hết. Rồi thế thì chú giới thiệu sơ qua cho cháu về cái bức tường nhà này nhá, cho chú giới thiệu chỉ cho cháu một chút nhỉ. Đây giống như quý vị nhìn thấy những cái bức tường cao như thế này, nếu mà tính tại chỗ này lên thì theo quan sát mắt của Cú Đúc TV thì nó phải cao tầm khoảng độ 3,5 m đến 4 m. Như thế này mình trèo lên đây đấy, chú
Khi mà cao như thế này thì chú làm sao mà đưa được hòn đá xếp bên đây? Xuyên lên bọn nó quay chả có thể lên chơi tàu thì lúc bây giờ cho thế sọn có nó. phải lỗi đó Chơi chơi phù bể gây lon đã nó. thế họ ta đặt lên chơi to một bé hả Tức là chú chia sẻ là chú xếp từ ở dưới này đi lên trên đúng không? Từ dưới này đi lên trên dần dần. Ở đây chú có trồng hoa. Đợt nói là có cho bao giờ. Chú như mình cũng rất là yêu đời. Chú chia sẻ là những cái phong lan này là chú trồng. Vị lý cha có thể lấy cho lên đợt nó. Vì sao chú lại trồng như thế này? cho chua. Cho chua. Chú chia sẻ là chú trồng làm thuốc. Cái này là thành thuốc gì đấy chú? Chua đắn chi? Chua mà la thế. Thuốc đau bụng. Ui rồi ôi, đây là một cái công trình cũng khán. Mình leo lên đây mình còn thấy hơi sợ sợ đấy. Đấy, ui rồi ôi. Quý vị có thể nhìn thấy đây. Mình có thể khẳng định với quý vị là trộm sẽ rất khó để mà xâm nhập vào đây khi nếu mà không qua cái cổng chính của mình. Bởi vì trèo qua là sẽ không thể nào mà xuống đây được. Cái vách đá treo leo sừng sững và sắc bén như thế này ha. Rơi một phát vô tình mà trượt chân phát là tập xác định cuộc đời. Thôi mình đi xuống đây. Giờ có tuần nào nó thế giờ? Thôi trước là tôi cho mấy cái nó này mấy giờ rồi anh chơi cái đó mấy chúng mình lo chả cái thằng kỳ nó chơi trò này. Ui rồi ôi, ở đây quý vị khi mà bước lên đây á, là mình có thể quan sát được toàn bộ khu vực dưới. Ở đây có một cái eo đá bé nhỏ này, chỗ rộng nhất là tầm 30 phân thôi. Qua đây mình phải đi cẩn thận từ từ. Chú đã xếp cho mình một cái hàng rào đá trải dài từ tút đầu bên kia qua đầu bên này quý vị. Đấy, để tạo thành một cái tấm lá chắn cho mình, ngăn chặn kẻ trộm xâm nhập vào nhà để ăn trộm gà trộm vịt. Đấy, từ trên cao bức tường nhìn xuống thì nó sâu thẳm xuống dưới như thế này. Ôi, độ sâu xuống dưới kia thì nó rơi khoảng độ 15m đến 20m đấy quý vị. Đấy. Đây là một công trình hết sức kiên cố và đậm chất nghệ thuật trong đó nha quý vị nhá. Nhìn vào một cái là chúng ta thấy có cái sự thẩm mỹ trong đó ngay vào luôn. Đấy. Quý vị có thể nhìn thấy này, thấy không? Đá ơi là đá. Ở vùng này thì hoàn toàn không thể trồng trọt được bất cứ một cây gì rồi, vì cái diện tích đá nó chồng chất lên nhau như thế này, không có bất cứ một kẽ hở nào để đất có thể lọt vào được. Phía xa xa bên kia theo như chú chia sẻ là cây đào nha quý vị. Rất tiếc là cú đúp tivi lên muộn quá. Xung quanh nhà chú luôn trồng những cây đào. Nếu mà lên và quay vào đúng dịp mà trái đào đang nở rộ ấy, đang nặng trĩu cành thì nó đẹp hơn rất nhiều. Chiếc búa này là công cụ. Vâng, chú có chia sẻ đây là cái búa này là làm được từ thời xưa nên là cái chất lượng của nó sẽ được cao. Còn giống như bây giờ thì chắc chắn là sẽ không được bền như bây giờ. Cái búa này đã gắn bó với chú được 30 năm. Đó chính là công cụ chính và đôi tay của chú tạo nên một cái công trình vĩ đại như thế này dành riêng cho chú ở đây. Mình có thể nói đây là một căn biệt thự ở đây dành riêng cho chú tại khu vực này nhá. Đây đã bị mẻ hết như thế này. Theo như cháu thấy là đây là cái cán nhựa, có thể là cái cán này có thể là được thay mới rồi. Tuku nó có lống chia là bây giờ. Thòn gió ẩn tông bây giờ. Cái cán này chú được thay mới thành cái cán nhựa. Ngày xưa chú chia sẻ là cái cán gỗ. Đấy. Đấy, chú là ngày xưa là chú cứ đập ra từng vụn như thế này thôi quý vị. Đấy. Đây chính là các hành động mà chú đập từng cái mảnh đá vỡ vụn ra. Những cái mảnh nào nhỏ nhỏ thì chú sẽ nhét vào những cái khe nhỏ nhỏ ấy. Còn những cái mảnh nào to ấy thì chú sẽ ấy. Ôi đá, đây chú để cho cháu thử xem nào. Mau là cú xị hay. Để mà mình đập những hòn đá như thế này xếp vào nhà thì ui. Mình đập cái vụn ở bên trên thì nó dễ bể lắm quý vị. Đấy, cứ đập như thế này. Đấy, từng mảnh đá rớt ra thế này. Vừa giờ bây giờ là mình chỉ mô phỏng lại để mình lấy những cái mảnh đá nhỏ nhỏ như thế này thôi nha. Đây, chú đã từng xếp những hòn đá như thế này đấy quý vị. Ôi chỗ này chú đi từ từ thôi.
Tuy rằng chú 60 tuổi mà chú những thao tác của chú là vẫn còn thanh thoát và chính xác tuyệt đối. Đấy, kê lên từng hòn đá lên như thế. Đây thì quý vị thấy không? Đấy, để Kudup TV bắt chiếc theo sau nhá. Đây, cầm những hòn đá lên như thế này. Đấy. Ngày xưa chú làm thì có ai phụ chú như thế này không? Thằng gió cậu của mình từ ba cò lên tận nó. Chúng mình ba là nó. Ngày xưa làm thì không ai giúp chú như kiểu động tác bây giờ của mình. Một tay tự vận chuyển đá, tự xếp lên cho mình những cái hàng rào đá như thế này quý vị. Ở phía trước ngôi nhà chính ấy thì phía này là vực sâu thẳm rồi, nên là gia đình hầu như là không sinh hoạt ở đây, nên là cứ để như thế này thôi. Ở dưới này thì có một cái rãnh ở đây như thế này quý vị. Đấy, cái rãnh này không biết là chú để làm gì. Hay đợt nó mùa ấy lúc thả chơi không lên nó có chơi chéo đang chỉ giờ. Có lẽ là thâu tiền đó này thế cho bớt này một thì là này thế. Chú ấy chia sẻ rằng là ngày xưa đây cũng là một cái tảng đá kéo dài, nhưng mà chú đập đá đi thì nó tạo ra một cái lỗ hổng như thế này. Cái số lượng đá này chú đã dùng để thiết kế cái hàng rào bên dưới kia. Bây giờ nó có một cái lỗ hổng như thế này, hoàn toàn không sử dụng vào mục đích gì hết. Ở đây là cái không gian bên trong, mình có thể vào bên trong xem nào. Vào đây nó như là một cái hầm ấy quý vị. Đây là một cái hầm ấy. Ôi rồi, đây cameraman vào đây để chúng ta quan sát trong này một xíu. Ở dưới đây nó như là một cái hầm kiên cố luôn này. Hai bên trong nó rộng tầm hơn một sải tay một tí xíu thôi. Nó như là một cái hầm để đồ, nhưng mà ở đây hoàn toàn trống rỗng, chú không để cái gì. Hãy đợi nó có chi cho thôi cho trả đợi nó lò. Ở đây chú không có gì để bỏ hết, để trống không như thế này thì nó hơi lãng phí. Đây tiến qua bên này thì cái lối lên nhà nha quý vị. Đây cái lối lên nhà như giống như kiểu trong giữa đoạn video của Kudup TV có chia sẻ đấy. Đây là cái lối đi và có cái cầu thang đi như thế này, nhưng mà cái lối nó hơi nhỏ, mình không lọt được, mình sẽ không đi qua lối này nhá. Nhà chú đây rất là đặc biệt đấy. Nếu như mà có một cái bàn tay, có một cái lượng vốn đầu tư vào làm cái ngôi nhà ở chính đáng cho mình thì chắc chắn khu vực này rất đẹp, sẽ tuyệt đẹp. Thiết kế bóng đèn điện các kiểu lung linh ở đây, thực sự là lúc đó sẽ rất đẹp ấy. Thôi mình đi ra một xíu nhỉ. Ôi, bước ra ngoài này mát lắm quý vị ạ. Ra ngoài này thực sự là gió thổi hiu hiu mát. Ngắm ra ngoài kia là một cái view có thể nói là triệu đô quý vị. Khi mà mở mắt ra, mở cánh cửa chính ra ngoài là một cái view hết sức thoáng mát, nhìn ngắm toàn bộ khung cảnh ở phía bên kia. Ôi sướng. Ôi cái trụ này làm cũng hết sức chắc chắn quý vị. Đây trụ này nó kéo dài tầm khoảng độ 2, 4, 6, 70 phân. Toàn bộ làm bằng đá, hết sức kiên cố. Rất là đặc biệt đấy. Quý vị nhìn thấy đây là một cái không gian sau nhà nó tuy rằng hẹp thôi, nhưng mà mình nhìn tới đâu là đẹp mắt và thu hút bắt mắt tới đấy. Không gian chú ở thì rất là sạch sẽ. Theo như mình quan sát thì ở đây là chú thường xuyên quét nhá. Bên cái tường đá này thì luôn luôn có những cây đào như thế này mọc lên. Cái tường đá này nó cao lắm quý vị. Đây, ở phía bên kia thì mình còn thấy nhô ra một bông lan nữa. Ui rồi ôi, đẹp quá. Có những cái con đường nhỏ như thế này. Theo như mình nghĩ thì những cái con đường nhỏ như thế này là dành cho gà thường xuyên đi lại. Ở cái khu vực này thì khi mà mình nuôi một con lợn, con gà mình thả như thế này thì những cái động vật nuôi nó hoàn toàn không thể đi ra ngoài được. Quý vị thân mến, nó không biết sau khi xem video cái công trình độc lạ như thế này thì quý vị suy nghĩ như thế nào. Trong quá trình quay thì khi nãy Kudup TV cũng một phần nào đó khai thác và lột tả được khá rõ về cái công trình nhà ở này của chú. Đây là công đoạn mà mình gửi một món quà yêu thương của Kudup TV tới chú, rồi sau đó mình xin phép chú mình đi về nhé. Ôn đề của một quốc xá khởi y cho khủng mê cho con. Có vừa chú có vui không? Có vừa trong xe. Chú cũng rất là vui. Nhiều của tay nó quà cho kẹt trong này nhá. Chú muốn nó mua gì, ăn gì thì chú mua. Có sao yếu nó chỉ để có yếu. Thọ nó về lên con mạng lên nó cá nhau rông á. Cháu xin phép chú nhá. Cảm ơn chú trong buổi trò chuyện cũng như là cái cách chia sẻ rất là nhiệt tình hôm nay của chú. Ủa trâu trâu cò thì nó có tình trâu cú thả lù thia thầy tự đua chỉ số dạng nó trâu cú và trong đâu nữa. Cảm ơn chú rất nhiều. Ôi na anh trâu cò dạy tới mình chị. Thôi thế thì video xin được phép kết thúc tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video lần sau. Xin chào.